khóa tổng vào này để sửa đường nước, khóa tổng. Ok, xin chào các bạn nha. Hôm nay đi sửa đường nước. Cái đường nước nó bị rò cái chỗ hình chữ T, chữ T. Nước nó đang rò rỉ, nó chảy xuống. Bây giờ phải đi sửa lại. Nó rò chảy xuống nước. Mấy nước đọng ở đây này. Mấy ngày hôm nay đọng ở đây, bây giờ phải sửa. Nước đây tràn trề ướt át hết phía trên này. Ok, bây giờ phải treo lên cái tép này để sửa lại, dùng con dao cắt ra đầu nối lại. Treo lên chưa? Cào lấy khênh. Cái này là phải vặn, dùng vặn, không dùng bằng hàn nhiệt, này dùng ống rẻ, ống hàn nhiệt. Tự lắp ráp kết nối được cái ông kia phải dùng máy hàn nhiệt để vặn ốc. Dòng trắng. Này là để bóp là nó hở, co bóp lại cả thể hở, nước nó chảy cắt đi để đấu lại. Tồn tí tưởng đứt tay này, giòn cắt phát đứt điều này giòn. Đấu cái này, lúc đấu cái này vào trong là phải ấn vuông góc ấn treo chéo là nó lại bị giò. Nắp vuông góc là những cái mối xoắn này, vuông góc. Ok, bây giờ lại tiếp tục nối. Đây là vòi nước, đây là vòi nước lọc chế luôn ở đây. Đây là cái gioăng. Cái gioăng này cái gioăng cách phân. Cái này là làm chữ T này, một cái vào tép, một cái vào nhà tắm, một cái vào bình lọc nước. Vuông góc chặt. Cái dưỡng gioăng. Đây là cái hãng, cái trắng này là cái hãng giữ chặt, càng bạn vào nó càng chặt, giống như vít nở.
càng xoáy cái này vào cái vít nở này nó càng ép chặt. Ép chặt thì nó giữ cái gioăng này, cái gioăng chống chảy nữa. Cái này vặn tay đau tay. Dây cao su tay chặt đỏ lư tay. Ba tê, ba cái tê. Thấy lắm. Giờ mình sẽ đóng mở áp cho nó giò nữa. Coi như là đấu xong rồi. Bây giờ xuống mở áp ở dưới. Áp dưới nó giò cái tê. Thì giờ lại mở khóa, mở áp. Mẹ bế xuống. Đồng hồ đang quay. Tuột dép. Con nào đi? Tuột. Ok, đã đấu lối xong rồi, giờ nó hết giò rồi. Cái ngẫm trên cùng ấy, cái ngẫm trên cùng nó giò trên cùng ấy. Giờ nó hết rồi. Bây giờ để kiểm tra một lúc nữa nó có giò nữa không biết. Nước vẫn đang chảy, nước vẫn đang chảy đây. Tắt này đi. Ok, đã đấu lối xong rồi. Xin chào mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nhé. Xin chào, cảm ơn các bạn nhiều.